sau thử thách bất ngờ khi phải tạo ra những sản phẩm hỗn loạn và không đạt yêu cầu như vậy, nó thực sự tàn nhẫn. Như tôi đã mô tả, trải nghiệm cay đắng và kinh khủng này thực sự đã giáng một đòn mạnh vào tôi. Không phải là nó không ăn được cá, nó ăn 2 con, miệng tê dại vì cay. Bọn họ còn thêm vào đó một loại gia vị bí mật của quỷ dữ, chỉ cần cắn một miếng ớt, bạn sẽ ngay lập tức cảm nhận được vị cay nồng lan tỏa, cùng dư vị đặc biệt nồng nàn. Loại ớt nào cũng như vậy, răng dày, sắc nhọn, chỉ cần cắn một miếng là bạn sẽ được thưởng thức trọn vẹn một miếng, cay hơn sau mỗi lần cắn, thơm hơn sau mỗi lần nhai. Những ai không ăn được đồ cay hoặc quá cay thì chắc chắn không nên thử món này vì nó quá cay.